Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Mẫu nhà cấp 4 theo phong cách hiện đại được rất nhiều bà con mình quan tâm, nhất là những bạn trẻ và gia đình trẻ quan tâm đến cái mẫu nhà này. Và trước đây thì mình cũng đã làm rất là nhiều những cái phiên bản những mẫu nhà hiện đại cũng được rất nhiều mọi người chào đón và quan tâm. Trong đó có cái mẫu nhà với cái diện tích mặt tiền là 6m, chiều sâu là 18m. Mình đã làm trước đó với một cái phiên bản là 3 cấp mái. Thì ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người thêm một cái phương án của cái mẫu nhà cấp 4 hiện đại này, nhưng mà lúc này được điều chỉnh lại là chỉ còn 2 cái cấp mái thôi để gửi đến mọi người tham khảo. Đó cũng chính là lý do mà mình thực hiện cái video này. Các bạn đang quan sát đó chính là mẫu nhà cấp 4 theo phong cách hiện đại và 3 cấp mái mà mình đã làm trước đây, vì để giúp cho cái ngôi nhà này nó đơn giản hơn nữa, nhưng nó vẫn mang cái phong cách hiện đại. Chính vì vậy mình sẽ điều chỉnh lại cái phương án là chỉ 2 cấp mái thôi. Còn lại cái phần công năng cũng giống như là cách bố trí thì vẫn giữ nguyên nha các bạn. Chiều rộng mặt tiền 6m thì đây chính là một cái lợi thế rất là lớn để mình có thể trang trí cái mặt tiền và tạo nên rất là nhiều những cái phương án các bạn. Và đơn cử trong cái mẫu nhà này với cái chiều rộng mặt tiền là 6m thì sẽ được thiết kế là nhà đôi nha các bạn. Mà nhà đôi mặt lồi mặt lõm, nhưng mà nó chất chứa ở bên trong đó là những cái nét rất là hiện đại, những cái đường nét và cái hình khối của nó rất là trẻ trung. Ở cái phiên bản trước thì với tổng cái chi phí xây dựng là 430 triệu phải không các bạn, nhưng mà cái lúc này nó tới là 3 cái cấp mái, nhưng mà trong cái phương án này mình chỉ giảm lại còn 2 cái cấp mái thôi. Chính vì vậy mà cái kinh phí của nó là nó sẽ giảm xuống chút đỉnh so với cái phương án trước nha các bạn. Vì cái việc trang trí càng trở nên cầu kỳ phức tạp thì cái giá thành của ngôi nhà của mình nó lại tăng lên. Tuy nhiên cái mặt tiền thì bao giờ nó cũng rất là quan trọng phải không các bạn, được rất là nhiều bà con mình quan tâm. Và những cái đơn vị thiết kế cũng giống như mình đó, mình cũng phải rất là chú ý đến cái mặt tiền các bạn, vì mặt tiền nó phản ánh lên được cái ngôi nhà của mình và cái tính cách của gia chủ nha các bạn. Vì cái phiên bản cái mẫu nhà này mình đã làm trước đó rồi. Nếu mọi người quan tâm đến mẫu nhà này mà mình muốn tìm hiểu thêm về những cái chi tiết của nó thì mình tìm đến cái video về cái mẫu nhà chi tiết này mình xem. Vì cái đây chính là một cái phiên bản 2 của nó, chính vì vậy mà mình cũng hạn chế đi những cái chi tiết cụ thể cho cái ngôi nhà này nha các bạn. Thời gian qua mình nhận được rất là nhiều những câu hỏi comment của các bạn gửi về là nói về cái phần cái màu sắc. Các bạn thì thích cái tông màu xanh, các bạn thì thích tông màu tím, các bạn thì thích tông màu ghi. Màu sắc là một cái phạm trù rất là lớn các bạn. Như vậy để lựa chọn một cái màu sắc nào đó nó hợp lý thì mình cần phải lựa chọn cái màu theo phong thủy hoặc là theo cái sở thích của mình là được nha các bạn. Vì không có cái màu nào nó đẹp hơn cái màu nào, và chỉ có cái vấn đề là mình thích cái màu này hơn cái màu kia mà thôi. Đó chính là cái quy tắc chung về màu sắc, và mình cũng chia sẻ để giúp cho mọi người lựa chọn cái màu sắc nó được hợp lý hơn. Nếu như ở cái phiên bản trước đến 3 cấp mái mọi người không có ưa chuộng thì mình sẽ chuyển sang cái phương án vẫn là với cái mẫu nhà này mà mình chỉ làm đơn giản lại chỉ 2 cấp mái thôi nha các bạn. Nói về cái mẫu mã kiểu dáng và mặt tiền của bất kỳ một cái ngôi nhà nào nó cũng vậy các bạn. Không có ngôi nhà nào nó đẹp hơn cái ngôi nhà nào hết, chỉ có cái vấn đề là cái ngôi nhà này nó được bố trí một cách hợp lý và nó phù hợp với gia chủ và nó đáp ứng hết cái nhu cầu sử dụng công năng thôi các bạn. Như vậy chính vì vậy mà mình có thể là tạo thêm nhiều cái phương án mặt tiền cho bất kỳ một cái mẫu nhà nào nha các bạn. Vì mỗi người mỗi sở thích khác nhau và cảm nhận về cái màu sắc cũng giống như là cái độ thẩm mỹ của mỗi người khác nhau. Vì mình cũng rất là thích những cái mẫu nhà theo cái phong cách hiện đại các bạn. Đó cũng chính là cái lý do, cũng là một cái động lực để giúp cho mình tạo thêm nhiều cái phiên bản nữa của cái mẫu nhà cấp 4 theo phong cách hiện đại này.
Về cái mặt bằng bố trí công năng thì nhà này được thiết kế là một phòng thờ, 3 phòng ngủ, khu vực bếp, phòng ăn và một phòng sinh hoạt chung, kèm theo đó là cái phần sảnh đẹp ở phía trước. Cái điểm nhấn của ngôi nhà này ngoài những cái cấp mái ra thì còn cái điểm nhấn là tại cái vị trí sảnh nha các bạn, và cái vách cách nhà 200 nằm phía bên tay trái, giúp cho ngôi nhà này nó có nhiều điểm nhấn hơn, và từng cái vị trí công năng một nó phát huy hết cái vai trò sử dụng của nó nha các bạn. Đây chính là một cái điểm hay mà cái mẫu nhà cấp 4 này mang lại, cũng giống như chính vì vậy mà nó được rất là nhiều mọi người quan tâm ở cái mẫu nhà này. Có thể nói cái mẫu nhà cấp 4 theo phong cách hiện đại này cũng là một trong những cái mẫu nhà mà mình tư vấn rất là nhiều cho gia chủ xây dựng thành công cái mẫu nhà này. Cũng có thể nói đây chính là một cái mẫu nhà mà bên mình rất là thành công trong thời gian vừa qua. Cái mẫu nhà này được thiết kế và ấn định ban đầu là mái bằng nha các bạn, mái bằng là mái đúc bê tông đó. Vì cái kinh phí của nhiều gia chủ của mình nó hạn hẹp, chính vì vậy mà mình sẽ chuyển xuống cái phương án là lợp tôn một mái. Cái phần sảnh thì sẽ được đúc bê tông nha các bạn, còn từ cái phần sảnh trở ra phía sau là lợp tôn một mái nhằm giảm cái chi phí xuống tối thiểu cho cái ngôi nhà này. Mình yêu thích cái mẫu nhà này nhưng mà cái kinh phí của mình hạn hẹp thì mình sẽ chuyển xuống cái phương án lợp tôn. Còn cái vách cách nhà phía bên tay trái cũng giống như là những cái điểm nhấn tại cái vị trí cửa sổ thì kinh phí của mình cao thì mình có thể là ốp gạch chỉ giả đá. Còn nếu như cái kinh phí của mình hạn hẹp hơn nữa thì mình có thể chuyển xuống cái phương án là tạo cái điểm nhấn bằng cái màu sơn nha các bạn. Và cụ thể trong cái mẫu nhà này thì mình sẽ tạo cái điểm nhấn bằng màu sơn thôi, chứ không có ốp gạch giả đá, nhằm giảm cái chi phí xuống tối thiểu thấp nhất cho cái ngôi nhà này. Có nhiều bạn comment hỏi mình là nếu như cái nhà này thì mình làm là 3 bậc ở tam cấp thì nó có phù hợp hay không. Vì cái chiều dài của cái ngôi nhà này đến 18 m và cái chiều rộng mặt tiền là 6 m, chính vì vậy mà mình phải làm 5 bậc tam cấp nó mới cân xứng với cái diện tích cũng giống như là cái chu vi của ngôi nhà này. Vì 5 bậc tam cấp này giúp cho ngôi nhà này nó trở nên cao ráo hơn và nó hoành tráng hơn nha các bạn. Nhất là đối với trong trường hợp mà mình xây dựng cái ngôi nhà này ở những cái nơi mà thường xuyên bị ngập lũ thì cái chiều cao nền nó cao thì mình sẽ an tâm trong quá trình sử dụng trong cái tháng mà nước lũ không có bị nước tràn vào trong cái nhà mình để tránh sai lệch về phong thủy nha các bạn. Như vậy tóm lại là cái mẫu nhà này mình tốt nhất là nên thiết kế là 5 bậc tam cấp thì nó sẽ là phù hợp nhất. Về 5 bậc tam cấp này nếu kinh phí của mình cao thì mình có thể là ốp đá hoa cương thì nó rất là đẹp, nó rất là đậm chặt và cái nó rất là sang. Còn nếu kinh phí của mình hạn hẹp hơn nữa thì mình có thể là ốp gạch giả đá thì cái độ hoàn thiện của nó cũng cao và nó cũng đẹp và nó cũng mang cái yếu tố thẩm mỹ rồi. Nhưng mà mình cũng khuyên nếu mọi người mà kinh phí mình cao thì tốt nhất là mình nên ốp đá hoa cương nha các bạn. Mình cũng nhận được rất là nhiều những lần comment của các bạn gửi về cho mình đó là hỏi cái phần cửa các bạn. Và trong cái mẫu nhà này mình thiết kế cái phần cái cửa chính đó chính là cửa nhôm Silva, còn cái cửa đi và cái cửa sổ còn lại thì sẽ được chọn là cửa nhôm Jinhua hệ 1000 nha các bạn. Còn về cái phần cửa nhôm Silva thì hiện tại bây giờ giá dao động của nó là phải trên 2 triệu một mét vuông. Còn về cái nhôm thường thì nó sẽ dao động khoảng 1,5 triệu cho lên 1 mét vuông, tùy theo cái loại nhôm mà các bạn lựa chọn nha các bạn. Cái mẫu nhà đôi này với tổng cái kinh phí xây dựng là 430 triệu, nó rất là phù hợp với những gia đình 2 thế hệ hoặc là những cái gia đình trẻ mới ra riêng thành gia lập thất muốn xây dựng cho mình một cái tổ ấm, thì đây có thể nói là một cái lựa chọn rất là phù hợp. Vì cái kinh phí này nó cũng không phải là quá xa tầm với của nhiều người mà nó phù hợp với rất là nhiều những cái gia đình trẻ. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ thêm một cái phiên bản của cái mẫu nhà cấp 4 hiện đại với cái chiều rộng mặt tiền là 6 m và cái chiều sâu là 18 m, gửi đến mọi người có thêm một cái sự tham khảo nữa để mình lựa chọn xây dựng trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Video của mình đến đây là xin kết thúc và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau.